Vietnamese colleagues, and good morning to our Israeli colleagues. We're happy to be here today with Professor Viet, who is the director of the Vietnam Academy of Water Resources, and his vice directors, Professor Hua, Associate Professor Fong, and Associate Professor Tan. I would like to invite Professor Viet to say a few opening remarks, and after him will speak our Israeli ambassador in Vietnam, Mr. Nadav Ishkal. Trước tiên là tôi cũng xin gửi lời chào tới tất cả các đồng nghiệp của tôi ở Việt Nam cũng như các đồng nghiệp tại Israel. Và theo như chương trình thì ở bên phía Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam thì chúng ta sẽ có giáo sư tiến sĩ Nguyễn Vũ Việt, có phó là giám đốc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam, và chúng tôi cũng hân hạnh được đón phó giáo sư tiến sĩ Trần Đình Hòa là phó giám đốc viện, phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tùng Phong và anh Tô Thanh. Trước tiên thì là phía Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam thì giáo sư tiến sĩ Nguyễn Vũ Việt sẽ có một đôi lời phát biểu. Sau đó thì là đến phía Đại sứ quán của Israel ạ. Xin mời anh Việt ạ. Vâng. Kính thưa ngài đại sứ Nadav, ngài phó đại sứ và các quý vị đại biểu. Trước tiên, thay mặt Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam, tôi xin chào mừng quý vị tới tham dự hội thảo trực tuyến kinh nghiệm của Israel trong việc đối phó với hạn hán, xâm nhập mặn, bài học về vấn đề xâm nhập mặn cho đồng bằng sông Cửu Long do Đại sứ quán Israel và Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam tổ chức. First of all, thank you for joining us the webinar on the Israeli experience in coping with drought and salinity, lesson for the Mekong Delta problem of saline intrusion, to be jointly held by the Ambassador of Israel and Vietnam Academy for Water Resources. Như các quý vị đều biết, thì hạn hán và xâm nhập mặn ngày càng khốc liệt đã gây ra nhiều cái khó khăn và sụt giảm kinh tế mạnh cho các nước Đông Nam Á do cái sản xuất bị đình trệ và cái sản lượng nông sản bị giảm năng suất. As all of you may aware of that, the salinity intrusion and drought affected seriously to the agricultural production and also lead to the down in the economy and also the cultivation in Vietnam as well as other countries in Southeast Asia. Và các quý vị đều biết là cái hạn mặn lịch sử đã xảy ra vào năm 2015-2016 khi mà El Nino xuất hiện. Nhưng mà cái tần suất này cũng ngày một tăng, và cái hạn mặn năm 2020 lại cũng rất là lớn và không kém gì cái hạn mặn lịch sử năm 2015-2016. And as you know that the historical salinity intrusion and drought happened in Vietnam in 2015 and 2016 caused by El Nino phenomena, and the frequencies more and more increased, and the drought in 2020 maybe more seriously. Và không chỉ đồng bằng sông Cửu Long mà các cái vùng trên cả nước Việt Nam cũng gặp rất nhiều vấn đề khi mà có cái biến đổi khí hậu tác động, đặc biệt là miền Trung, Tây Nguyên và Nam Trung Bộ. And the drought not only affected in Mekong Delta, Mekong River Delta, but it also hit to other regions in Vietnam because of the climate change, and also that it affected very seriously to the other region and production in Vietnam. Được sự đồng thuận của các bên, hôm nay Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Israel tổ chức hội thảo trực tuyến này. Tôi rất vui mừng khi thấy sự tham gia đông đủ của các cán bộ quản lý, cán bộ kỹ thuật, các nhà khoa học ở các cái cơ quan quản lý nhà nước và các địa phương đã tham dự rất là đầy đủ.
And so with the agreement by the Israeli embassy and Vietnam Academy for Water Resources, today that I am very happy that I'm honored to have the webinar seminar, and I am very happy that many people from the managers level as well as the officer in the provinces join fully in this seminar. Điều này thể hiện rằng chúng ta rất mong muốn được tìm hiểu và chia sẻ kinh nghiệm từ phía Israel trong việc ứng phó với hạn mặn, tạo nền tảng cho việc kiểm soát vấn đề xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long và các cái vùng trong cả nước. And this full participant expressed our wish that we want to learn from Israeli experience and lesson, and to improve the salinity intrusion and drought in the Mekong River Delta in Vietnam. Tới chia sẻ và trao đổi kinh nghiệm với chúng ta tại hội thảo trực tuyến này, Đại sứ quán Israel và Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam đã mời ông Shlomo Kramer, chuyên gia trong lĩnh vực tưới, dinh dưỡng cây trồng và cải tạo đất bị xâm nhập mặn, đến từ Bộ Nông nghiệp Israel. Joining the seminar, so we are very honored to receive Mr. Shlomo Kramer, the Israeli expert in the field of irrigation, fertilization, saline soil reclamation from the Israeli Ministry of Agriculture. Tôi hy vọng rằng chương trình này sẽ cung cấp các kiến thức hữu ích cho toàn thể chúng ta. And I hope that the seminar will provide our fruitful, our helpful experience and lesson to all of us. Nhân dịp này, tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành tới chính phủ Israel, Đại sứ quán Israel và ngài chuyên gia Shlomo Kramer. And on this occasion, I'd like to express my sincere thanks to the Israel government and the Israeli embassy to help the seminar. Tôi tin tưởng với sự hợp tác của các bạn, ngành nông nghiệp phát triển nông thôn Việt Nam sẽ ngày càng tăng trưởng theo cái hướng bền vững và thân thiện với môi trường. Xin trân trọng cảm ơn. And I hope that with the cooperation and assistance from the support from the Israel government and especially the Israeli expert, so the Vietnamese agriculture will be more and more developed in a sustainable way. Thank you very much. Please go ahead, Ambassador Ishkar. Vâng, tiếp theo sẽ là bài phát biểu của Đại sứ Nadav Eshkar. Thank you very much, Professor Viet, for the excellent opening remarks. Good morning, everybody in Israel. Good afternoon in Vietnam. Vâng, xin cảm ơn giáo sư Việt có những lời mở đầu rất là thú vị. Và tôi xin gửi lời chào đến bạn, lời chào buổi sáng với các bạn Israel và lời chào buổi chiều với các bạn Việt Nam. My name is Nadav Eshkar, and I'm the Israeli ambassador in Vietnam. I'm honored to be among those who are opening this very special online seminar this morning and this afternoon. Tôi là Nadav Eshkar, Đại sứ Israel tại Việt Nam. Ngày hôm nay tôi rất là vinh hạnh khi được là trong những người được mở đầu cho cái hội thảo trực tuyến rất là thú vị vào buổi sáng và buổi chiều hôm nay. I'm talking to you from the airport of Can Tho, in the heart of the Mekong Delta. Actually, I'm just after 2 days, which I conclude 2 business seminars with Israeli companies who are which took place in the province of Cà Mau and in the province of Kiên Giang the last 2 days. Tôi đang nói chuyện với các bạn khi tôi đang ở sân bay Cần Thơ. Tôi vừa có chuyến công tác 2 ngày tại đúng trái tim của đồng bằng sông Cửu Long. Chúng tôi tổ chức hội thảo, 2 cuộc hội thảo ở tại tỉnh Cà Mau, tỉnh Kiên Giang. On these seminars, we presented to the businesses and governments
of the provinces in the Mekong Delta, some Israeli technologies in the field of desalination, of water treatment, of irrigation and aquaculture. And as you can see, I'm talking to you in the Mekong, from the Mekong Delta. It shows to you how important this region of the Delta of the Mekong for us in Israel. And we believe strongly that we have a lot of common ground to cooperate. Trong 2 ngày vừa qua thì tôi chúng tôi đã có dịp trình bày với cả chính quyền của 2 tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long về những cái giải pháp của Israel về những công. The Mekong Delta is facing today challenges it has never had to face in the past. Challenges that we in Israel are unfortunately facing for many decades now. I think that this meeting today will be a dialogue of knowledge in which we can share our long time expertise, how to handle with troubles and challenges that you are only in the last few years have to face. Embassy in Hanoi, I think you are on mute. I'm sorry. It's okay. Và trong 2 ngày hôm qua thì chúng tôi đã giới thiệu cho 2 tỉnh ở Cà Mau và Kiên Giang những cái giải pháp của Israel trong việc xử lý hạn mặn, trong việc xử lý nước, quản lý nước, những phương pháp tưới và đồng thời chăn nuôi thủy hải sản. Và tôi biết rằng là những vấn đề này rất là quan trọng đối với những các tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long hiện nay. Và thật ra là những cái vấn đề về hạn mặn cũng như là về hạn mặn giữa Israel và Việt Nam có những cái điểm chung. Trong nhiều năm vừa qua thì Israel chúng tôi đã hàng chục năm vừa qua đã phải xử lý vấn đề này. Và trong thời gian gần đây thì Việt Nam đúng nhất là đồng bằng sông Cửu Long thì đang phải đối phó với những cái vấn đề này càng ngày càng nhiều hơn. Cho nên là tôi tin chắc rằng là cái hợp tác này sẽ có tính chất lâu dài và chúng ta sẽ cùng chia sẻ những kiến thức và kinh nghiệm với nhau. Okay, thank you very much, Ambassador. Now I would like Shlomo to proceed with our lecture. Well, good afternoon. Just a second, Shlomo. I think Ambassador wants to say one more thing, but for some reason... Okay. Sorry, that's very important for me to say thank you. Thank you for the Vietnam Academy of Water Resources for this partnership. Thank you very much for Mashtav in Israel for helping us pick up this very not easy to perform seminar. Thank you to the friends in the provinces in the Mekong Delta, also to Mard to participate and take the time to do that today. Thank you very much to Mr. Shlomo Kramer for sharing with us your expertise, and I wish you a successful and helpful seminar. Thank you. Vâng, tôi xin gửi lời cảm ơn tới Viện Khoa học Thủy lợi đã đồng tổ chức cái hội thảo thế này. Đồng thời tôi cảm ơn tất cả những đối tác của bên phía Israel, những chuyên gia của Israel đã cùng chúng tôi tổ chức hội thảo không phải là dễ dàng gì về mặt công nghệ. Cũng cảm ơn những những anh chị, những đại biểu tham gia ngày hôm nay đến từ nhiều cái địa phương cũng như các trường, các viện trong đồng bằng sông Cửu Long. Cảm ơn Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tham gia trong chương trình này, và nhất là gửi lời cảm ơn đặc biệt đến chuyên gia Shlomo Kramer. Và tôi xin chúc cái hội thảo trực tuyến chúng ta thành công. Xin cảm ơn quý vị. Xin cảm ơn. Please, Shlomo, go ahead. Okay. Good afternoon, everybody. For me, it's quite challenging because it is the first time I'm going to give a lecture using the Zoom. So it's really a challenging and interesting experience. Xin chào tất cả các quý vị, và tôi là Shlomo, và hôm nay thì tôi rất là vinh dự thì được trình bày một cái hội nghị trực tuyến hay là một cái trao đổi trực tuyến, và đây là một cái thách thức lần đầu tiên mà tôi sử dụng cái gọi là cái Zoom này để mà trao đổi trực tuyến với lại các quý vị ở các đầu cầu khác nhau.
Well, I was working for almost 40 years in Israel, in the south part of Israel, which is virtually desert. And I was working as a farmer advisor, helping the farmers with all the topics of irrigation, fertilization, soil survey, soil preparation, and so on. Okay. So it's quite a different situation than you have in the Mekong Delta, but the common thing is the problem of water salinity. Và tôi là chuyên gia đã có 4 trên 40 năm làm việc ở tại Israel, ở các cái vùng khô hạn Israel như miền Nam Israel hay ở miền Trung Israel, và tôi là cũng là một trong những chuyên gia mà gọi là cố vấn cho các cái hộ nông dân ở Israel về vấn đề tưới, về vấn đề sử dụng đất, rồi về vấn đề dinh dưỡng cho cây trồng. Và hai địa phương, tức là hai cái địa điểm đồng bằng sông Cửu Long và Israel có thể là khác nhau, nhưng mà chúng ta thì có một cái mối chung, đó là về hạn và mặn. The main tool that enables practicing economic agriculture under the saline condition was the drip irrigation technology. Another important benefit from the drip irrigation, it is that very efficient irrigation, water irrigation. So because of that, I think that the key for efficient implementation of drip irrigation technology is when we understand properly the characteristic of the drip technology. Và để mà ứng phó với lại cái thiên tai về hạn và mặn thì một trong những cái giải pháp tưới thay thế các giải pháp tưới truyền thống đó là biện pháp tưới nhỏ giọt, và đây là một trong những biện pháp tưới mà có thể hy vọng mang lại những cái hiệu quả về kinh tế và cái hiệu quả về bền vững trong việc phát triển nông nghiệp. So now I'm switching to the screen of the presentation. Và bây giờ thì tôi muốn các quý vị hãy hướng lên màn hình để theo dõi cái bài trình bày của tôi. And I want to start with evaluating some irrigation technology. Và trước tiên thì tôi muốn tổng quan lại một số các cái công nghệ tưới hiện nay. First, it is the flood irrigation, the gravity irrigation, which is you are probably familiar. Và đây là cái hình ảnh rất quen thuộc đối với lại nhiều khu vực của Việt Nam, đó là cái công nghệ tưới tràn ruộng. In this kind of irrigation, we supply water to a big basin, and the time that it takes to fill up the basin, it takes several hours. Và đối với công nghệ này thì chúng ta cấp nước theo dạng là đưa vào các cái ô chứa hay là đưa vào các cái thửa ruộng, và để mà đối với các ô thửa ruộng lớn thì khi mà tưới bằng phương pháp này thì cũng cần phải đến một vài giờ thì nước sẽ tràn hết cả ruộng. As long as we are supplying water to the basin, we have a region which are covered with water and region which are still dry. Và đối với công nghệ này thì mặc dù là chúng ta có thể là tưới trong cái khoảng thời gian dài, nhưng mà tuy nhiên nó xảy ra cái tình trạng là cái khu vực ở gần đầu nguồn thì nó sẽ bị ngập rất là sâu, trong khi đó thì các khu vực ở cuối nguồn thì sẽ bị hạn hoặc là không được tưới. Only when the whole surface of the basin is covered with water, then we are starting to have a uniform application of water all over the field. Và đến khi nào mà nước tràn đầy một thửa ruộng thì chúng ta mới tính được rằng là đây là một cái biểu đồ để mà xác định được cái lượng nước tưới cho khu ruộng đó. The amount, the thickness of the layer of water in the basin at the end of the irrigation cycle is something between 100 to 120 millimeters of water. Và đến cuối mỗi đợt tưới thì những cái thửa ruộng của chúng ta có thể ngập nước lên tới từ 100 đến 120 mm. Another point that we have to be aware is that for this gravity irrigation, the soil type has to be loamy clay or any type of clay soil. Và một cái điểm cần chú ý là đối với lại cái phương thức tưới tràn hay là
tưới tràn thì cái loại đất thường sử dụng ấy đó nó phù hợp với loại đất là đất sét hoặc là đất pha sét. So now I want to present another technology of irrigation, what we call a pressurized irrigation system. Và tôi tiếp theo tôi xin giới thiệu về cái phương thức tưới khác, đó là phương thức tưới có áp. And in the pressurized irrigation system, if you want to cover the whole area, the whole surface area of the field with water, we are using sprinkler irrigation or similar irrigation that spread the water all over the field. Và đối với công nghệ tưới có áp thì mục tiêu là chúng ta đưa nước tưới đến mọi điểm ở trên mặt ruộng. Do đó thì cái công nghệ phổ biến nhất mà chúng ta hay được biết đến đó là cái công nghệ tưới phun mưa hay còn gọi là sprinkler. As you can see, a single sprinkler doesn't produce uniform application of water. In order to have an uniform application of water, we have an overlapping between neighboring sprinklers. Và đối với một hệ thống tưới phun mưa đơn lẻ thì có lẽ là cái việc mà phủ nước tưới cho toàn bộ khu ruộng là có thể là không được đồng đều, nhưng mà khi mà chúng ta lắp đặt nhiều các cái sprinkler, tức là cái đầu phun với nhau thì các cái khoảng trồng lấn này sẽ được cải thiện. So the sprinkler irrigation is applying water all over the field. We need energy to deliver the water in the pipe and create the pressure for these devices to operate properly. Và để thực hiện được cái giải pháp này thì chúng ta cần lắp đặt các cái sprinkler và cần phải có nguồn năng lượng để mà cấp nước hay là để bơm nước vào các cái đầu phun. This is how it looks like in the field, and if there is not strong wind, this method can work very good. Đây là một cái hình ảnh được chụp lại ở một cái cánh đồng mà được trang bị cái hệ thống tưới phun mưa. Trong điều kiện mà không có gió thì cái hiệu quả của tưới phun mưa bằng những cái sprinkler này thì mang tới hiệu quả khá là cao. And again, this is overlapping of all the sprinkler in the field, and it's like a rain that we supply water to the whole area of the field. Và đây là một cái gọi là cái hình ảnh về cái mặt bằng khi mà chúng ta sử dụng các cái hệ thống tưới phun mưa với nhiều dàn tưới thì chúng ta có thể nhìn thấy rõ được là cái khoảng chồng lấn giữa các cái vòi phun mưa với nhau. In this technology, in order to get a good uniformity of water distribution, we have to apply something like between 20 millimeters of water up to 40 millimeters of water. Và cái phương thức này thì chúng ta có thể là cải thiện được cái việc mà tưới không đồng đều bằng các cái giải pháp khác, và đối với lại các cái mặt ruộng thì sử dụng phương pháp này thì chúng ta có thể cấp nước tưới lên tới 40 cm, 40 mm. Now I want to start to talk about the drip irrigation technology. Và bây giờ thì chúng ta chuyển sang một cái công nghệ khác, đó là công nghệ tưới nhỏ giọt. As you can see from the drawing, we have many points that supply water all over the field, but each point is independent. There is no overlapping between the neighboring sources of water. Và ở đây thì chúng ta thấy rằng ở mặt bằng thì chúng ta nhìn thấy có rất nhiều điểm, và mỗi điểm này thì đại diện cho một cái gốc cây và hay là một cái nhu cầu tưới khác nhau. Và chúng ta thấy rằng là các điểm này thì không có cái sự chồng lấn, không có cái sự tương tác với các điểm khác, và nó hoàn toàn là độc lập. So again, this is also a pressurized irrigation system, but the way we distribute the water in the field is different, individual points all over the field. Và đây thực ra thì nó cũng là một cái hệ thống tưới có áp, nhưng mà tuy nhiên thì cái cách mà chúng ta phân bổ nước cho ở trên mặt ruộng thì hoàn toàn khác. And here is how it looks like in the field. You can see clearly the independent point of wetted area and the dry area between the laterals and between the drippers. Và ở đây thì chúng ta nhìn thấy một cái hình ảnh thực tế tại mặt ruộng,
thì chúng ta thấy các cái hệ thống đường ống dẫn, và trên các đường ống dẫn thì có lắp các cái đầu tưới nhỏ giọt, và chúng ta thấy rằng các đầu tưới nhỏ giọt này hoạt động độc lập với nhau. So the next step is to start to evaluate, to try to understand the mechanism that what happens with the water that coming out from the dripper, reaching the soil and start to infiltrate into the soil. Và cái bước tiếp theo thì tôi xin trình bày về cái cơ chế mà cái hệ thống tưới nhỏ giọt này nó hoạt động, và cái tương tác của nước với cái khu vực đất mà nó được tưới nó thế nào. So for doing this, now let's try in our imagination that we are joining one or two drops of water that is coming out from the dripper. Và chúng ta trước khi đi vào cái phần đó thì chúng ta hãy thử tưởng tượng là các cái đầu tưới nhỏ giọt thì sẽ cung cấp 1 đến 2 giọt nước vào trong cái khu vực cần tưới. The drop of water that is coming out from the emitter, coming out, and it's by the force of gravity, it's moving down to the surface of the soil. Và các giọt nước thì sau khi đi ra khỏi cái đầu tưới nhỏ giọt thì theo gọi là theo trọng lực thì sẽ chảy xuống cái khu vực đất ở phía dưới. What we see that underneath the dripper there is a ponded zone, a small pool of water is being created. Và đối với lại mỗi cái đầu tưới nhỏ giọt thì chúng ta có thể nhìn thấy ở phía dưới đó nó có một cái hình, cái khu vực nó bị tức là nó tạo thành bể chứa, gọi là cái khu vực bị ngập nhỏ, tức là bể chứa nhỏ. So we see a area with free water on the surface, and around it there is area which is very wet, it's almost saturated. Và chúng ta thấy một khu vực thì là nước bị ngập, ở cái khu vực đất bị ngập, còn những cái khu vực xung quanh đó thì là ở trong tình trạng rất là ướt, hay là nó ở cái trạng thái gần như là bão hòa. And I think we have to ask ourselves why this process is taking place. Why this pond underneath the dripper, and why we have saturated and very wet area around this pond. Và chúng ta phải đặt ra câu hỏi là tại sao cái ứng xử của nước với tương tác với nền nó lại tạo thành những cái khu vực mà trũng, tức là bị ngập, và những cái khu vực bị ướt và gần như bão hòa, hay là các khu vực mà khô hơn gần bên cạnh đó. When the drops of the water coming out, the ponded zone is being created, and now the drop of water that we are joining, it starts to move in the pores of the soil, between the particles of the soil. Và khi mà các cái giọt nước đi ra khỏi cái đầu tưới nhỏ giọt thì trước tiên thì nó sẽ tạo thành một cái khu vực mà trũng, hay là cái khu vực ngập ở ngay phía dưới các cái đầu vòi, và sau đó thì các giọt nước này sẽ lan truyền theo hai phương đứng và phương ngang đi vào trong đất. While the drops are in the air, only the force of gravity is affecting them and pulling them down. Và khi giọt nước ở phía trên không trung, trên không khí chưa tiếp đất, thì là cái lực tương tác giữa vào các giọt nước là chủ yếu là do trọng lực kéo cái giọt nước đó xuống bề mặt. But when the water drops enter the pores between the particles, another force starts to be active and affect the way that the water drops moves. Và khi các cái giọt nước đi sâu và thấm sâu vào trong nền đất thì nó tạo ra thành cái hình cầu tương tác giữa với đất, và các như ở trên hình vẽ nó gồm có hai hình oval, gồm có nhiều các cái chia thành nhiều các cái khu vực. This force is the capillary force, which causes what we call capillary movement, and this capillary force can cause the movement of water drops in all directions, down, sideways, and also up in the soil. Bởi vì trong đất thì nó có các cái khe giữa các cái hạt đất, cho nên nó tạo thành các cái lực, các chuyển động mao dẫn, và chuyển động mao dẫn của nước trong đất thì nó không có cái hướng cố định, và nó có thể là chuyển động theo phương đứng, phương ngang và lên trên hay xuống.
So at that point, when the drops are starting to move in the pores between the soil, two forces are acting on the water drops. One is the force of gravity, which is always try to pull the water downwards, and the force of capillary that try to pull the water molecules, water drops in different direction. Và chúng ta có thể hình dung được là khi mà hạt đất, khi mà giọt nước đi vào trong đất, thấm xuống đất thì nó chịu bởi hai lực chính. Một là lực trọng lực thì kéo cái giọt nước đi xuống phía dưới, và là lực bao dẫn thì kéo hạt nước này đi theo các cái phương khác nhau và tạo ra các cái vùng khác nhau, các vùng thấm khác nhau. Over. As a result of those two forces, we are getting a very special shape of water distribution in the soil profile, like it is presented in the drawing, in the presentation. Và như trong cái hình vẽ thì chúng ta thấy rằng là cái ứng xử của nước ở trong đất khi mà thấm vào đất thì nó được tạo ra thành hai vùng giống như hai hình quả trứng. So now let's take a look on what happens in different type of soil when we are applying water. Và bây giờ chúng ta hãy xem cái tương tác của giọt nước đối với lại các loại đất khác nhau. Well, in the x-axis, we have the radial distance from the point source, from where the water starts to move. And in the y-axis, we have the depths, the vertical depths, vertical distance that the wetting front was moving. Và đây là một cái mặt cắt đại diện khi mà chúng ta cắt ngang qua cái đầu lưới nhỏ giọt, và cái trục x thì là đại diện tính từ tâm, tức là tính cái bán kính ảnh hưởng tính từ tâm của cái đầu vòi tưới nhỏ giọt, và trục y chính là cái tương tác về theo chiều sâu, tức là cái giọt nước thấm theo chiều sâu tính từ mặt đất. The blue line here represents the radius of the free water, the pond underneath the dripper. Cái đường mà xanh đậm ở trên cùng ở ngay góc bên phía tay trái, đó là cái điểm mà chúng ta ngay xem ở cái bức tranh ban đầu, đó là cái khu vực nước, khu vực đất mà nước nó trũng, tức là bị ngập đấy, nó tạo thành cái hồ nhỏ, cái vũng nhỏ. So in this presentation, after 1 hour, after one application of 4 liters, we are getting, this is the shape of the wetting front in the soil profile. Và đối với hình này, các cái hình đầu tiên mà có chữ 4L đấy, đó là cái hình mà khi mà cái đầu tưới nhỏ giọt cung cấp nước tưới cho cái gốc cây, cho cái khu vực đó là 4 lít. The depth is about 35 centimeter, and the radial distance of the wetting front, it's about 15 centimeter. Và chúng ta thấy cái ảnh cái vùng thấm nó lan truyền trong đất theo phương đứng và phương ngang. Phương đứng là cái vùng thấm nó sẽ khoảng độ gần 35 cm, và theo bán kính của nó thì khoảng độ 15 cm. As we continue to apply water, we see that the depth is increasing considerably, but the radial movement of the wetting front near the surface doesn't increase in the same magnitude. Và chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta tiếp tục cấp nước tưới cho khu vực đó thông qua cái việc tưới nhỏ giọt, thì chúng ta thấy rằng cái vùng ảnh hưởng của cái vùng thấm ảnh hưởng ở trong đất nó sẽ lan rộng ra, và cái chiều sâu nó lan rộng lớn, tức là lan rộng về chiều sâu nhiều hơn so là cái lan rộng theo chiều ngang. After applying 16 liters, the depth of the wetting front is around 80 centimeter, but the radius of the wetted area on the surface is only about 22 centimeter. Và như trên hình vẽ thì chúng ta thấy rằng khi mà chúng ta cấp nước tưới đến với cái lưu lượng là 16 lít, thì chúng ta thấy rằng là cái ảnh hưởng về chiều sâu của nó lên tới 80 cm, trong khi đó thì cái vùng lan truyền theo chiều ngang nó chỉ khoảng độ hơn 20 cm. Như vậy là chúng ta thấy rằng cái sự khác biệt giữa
ảnh hưởng về thấm theo chiều phương đứng và phương ngang là khác nhau rất nhiều. So in this type of soil, we see that as we increase the amount of water that we apply, we are increase very much the depths that the water are moving in the soil profile, but the radial movement is after a certain amount of water is limited. It doesn't increase anymore. Như vậy đối với loại đất này thì khi mà chúng ta càng cấp nước, tức là tăng cái lượng nước tưới lên, thì cái ảnh hưởng của nó là theo chiều sâu, chủ yếu là theo chiều sâu chứ không ảnh hưởng theo chiều ngang của theo phương ngang. Well, usually when I'm lecturing and I seeing the participants in the class, I ask what type of soil it is. This situation, I just tell you that this is a very characteristic way of water movement in a sandy soil. Và trong các cái buổi mà bài giảng ở trên trực tiếp thì tôi thường hỏi các sinh viên là đối với cái ứng xử như thế này thì cái loại đất nào là cái loại đất phù hợp với nó phản ánh được cái cơ chế này. Thì nhưng mà trong cái buổi webinar hôm nay thì tôi xin phép được trả lời luôn với câu hỏi, thì đây là cái loại đất mà chủ yếu là đất cát. The reason that this is the shape in the sandy soil, it is that in sandy soil, the pores between the particles are relatively big and the capillary forces are not very strong. So the force of gravity that pulls the water drops is dominant. This is why we are getting this shape that usually we can say it's a carrot shape, something like that. Về bản chất vật lý thì đối với đất cát thì các cái hạt cát thường là có hạt cát thô, cho nên nó tạo ra các cái lỗ rỗng ở trong cát lớn, và như thế thì trong trường hợp này thì cái lực trọng lực thì nó chiếm ưu thế hơn so với lại lực mau dẫn, cho nên là nước thường có xu thế đi xuống phía dưới hơn là lan tỏa ra phía xung quanh. So here I want to show you another situation of water distribution in the soil. We start and see that the radius of the ponded zone underneath the dripper is bigger. It's about 11 centimeters. Và chúng ta bây giờ sẽ xét một cái trường hợp khác khi mà chúng ta xét cái tương tác giữa nước khi mà thấm vào trong nền. Và trong trường hợp này thì cái vùng trũng hay là cái khu vực bị ngập ở dưới cái đầu tưới nhỏ giọt nó lan rộng ra, tức là cái bán kính của nó là khoảng 10 cm. Cái trường hợp trước là chúng ta chỉ khoảng 6 cm thôi. So when let's say this is the same type of soil, this here and here is the same type of sandy soil, but và lưu ý rằng thì chúng ta sử dụng cùng một loại đất, đó là đất cát. And the way that the water distribute is completely different. Và chúng ta thấy rằng là cái hình ảnh về cái tương tác giữa nước thấm trong đất là hoàn toàn khác so với cái hình trước đây. When on the same type of soil, we are getting a bigger pondent zone underneath the dripper, that means that the discharge of the emitter is higher. In this case, it is much higher. Và trong trường hợp này thì khi mà cái vùng mà bị ngập nó được mở rộng thì tức là cái khả năng thấm ở trong đất nó sẽ nhanh lên, là cái lưu lượng thấm ở trong đất nó tăng lên. In this presentation, at this point, at this point, the discharge of the emitter is 4 liters per hour. In this presentation, this side of the presentation, the discharge of the emitter of the dripper is 20 liters per hour. Và ở đây thì chúng ta thấy cái lưu lượng từ cái tốc độ tưới khác nhau. Ở cái hình bên trái thì chúng ta sẽ sử dụng là 4 lít trên 1 giờ. Nhưng mà tuy nhiên đối với cái hình bên phải thì chúng ta phải sử dụng cái đầu tưới nhỏ giọt với cái lưu lượng là 20 lít trên 1 giờ. So you can see that when you are approaching a decision about what type
of dripper, what should be the discharge of the dripper in our field, we have to take into consideration the type of soil and of course the type of crop that we want to grow. Và như vậy khi mà chúng ta áp dụng tưới nhỏ giọt tại bất kỳ một khu vực nào thì chúng ta cũng cần phải quan tâm đến hai vấn đề. Một là cái loại đất đó là loại đất gì, thứ hai là loại cây trồng đó là loại cây trồng gì. So now we are going to a different presentation. Only what I would say at the beginning is that in this presentation, the discharge of the emitter is 4 liters per hour. And I let you think about the type of soil that this can represent. Và đối với cái tình huống này thì tôi muốn đặt một câu hỏi là đối với cái ứng xử như thế này với thì chúng ta với lại cái cấp độ, tức là cái tốc độ tưới là 4 lít trên 1 giờ thì cái loại đất này sẽ là loại đất gì? So in this type of soil, 4 liters per hour, creating a 10 centimeter radius of ponded zone. And as we increase the amount from 4 liters to 16 liters, the depth was increasing from about 20 to about 40, and the radial distance was increasing from about 22 to about 28 centimeter. Và đối với loại đất này, khi mà chúng ta áp dụng cái cấp độ tưới, cái lưu lượng tưới là 4 lít trên giờ thì chúng ta thấy cái cái đường màu xanh ở trên góc tay trái là cái gọi là cái bán kính bị ngập ở cái vũng nước đó thì nó lan rộng ra là 10 cm. Và nếu mà chúng ta tiếp tục cấp nước tưới theo cái tốc độ với lưu lượng là 16 lít trên 1 giờ thì là cái vùng ảnh hưởng của nó sẽ lan tỏa ra theo cả phương đứng và phương ngang. Và theo phương đứng là khoảng 40 cm, tức là gấp đôi so với lại 4 lít. Và theo phương ngang thì là khoảng 30 cm, tức là gấp khoảng độ 1,5, gần 1,5 lần so với lại cái lưu lượng tưới là 4 giờ. This is represent a soil, a loamy soil, and as the particle size of the soil becomes smaller and smaller, with the same 4 liters per hour discharge, we will get bigger and bigger ponded zone underneath the dripper. Và đối với loại đất này thì hình như là các cái hạt đất nó sẽ bị mịn hơn, cho nên là khi chúng ta cấp nước tưới với lại lưu lượng là 4 lít trên giờ thì cái vùng mà trũng hay vùng ngập, cái vũng bị ngập nó sẽ lan rộng ra tới 10 cm. Another presentation, which is a different type of soil. The size of the ponded zone is very big. I can't see it exactly, but it's about 34 centimeter. And as we are looking what happens after we applied 4 liters, we see the wetting front depth is about 5 centimeters, but the radius of the ponded zone is very, very big. It's about 38 centimeters. Và đây là một loại đất khác, nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta cũng áp dụng một cái lưu lượng tưới tương tự với 4 lít trên 1 giờ. Thì cái vùng ngập, tức là cái đường màu xanh trên cùng, chúng ta thấy nó đã được phát triển ra rộng rất là nhiều. Cái vùng mà bị ngập nó lên tới trên 30 cm. Và cái vùng ảnh hưởng và theo chiều ngang, tức là bán kính ảnh hưởng của cả vùng thấm đó là gần 40 cm. So, as we using the same discharge on different type of soil, we see that the ponded zone in the different type of soil is different. In clay soil, like this example, it becomes very, very big, and it is because the rate of water application is much, much higher than the ability of the soil to absorb the water in a single point. Và chúng ta thấy rằng thì là đối với các loại đất khác nhau thì cái ứng xử của nước thấm ở trong đất, trong nền sẽ khác nhau. Và đây là một cái trường hợp mà khi mà chúng ta áp dụng cho đất sét thì chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta cấp nước với lưu lượng lớn hơn là cái khả năng mà hấp thụ của cái hệ số thấm của đất
thì cái việc mà nó sẽ làm cái vùng ngập lan tỏa rộng hơn so với lại đối với lại khi mà chúng ta cấp lưu lượng tưới cho cùng một cho một cái loại đất khác. And as we increase the amount of water, the depths also increasing, but the radius of the wetting on the surface is increasing very much. Và trong trường hợp này thì khi chúng ta cấp lưu lượng tưới lên 16 lít trên 1 giờ thì chúng ta thấy rằng là cái vùng thấm nó sẽ lan tỏa rộng ra, nhưng mà cái ảnh hưởng theo phương ngang thì lớn rõ rệt so với lại theo phương đứng. So that's, I think, clear that in clay type of soil, the discharge of the dripper that we will select won't be very high. It will be low in order to avoid this kind of situation of very big pond on the surface. Và như vậy thì đối với các loại đất khác nhau thì cái việc mà chúng ta chọn các cái đầu tưới nhỏ giọt với các cấp lưu lượng khác nhau là cần thiết, bởi vì là chúng ta cũng cần tránh lãng phí nước, như trong trường hợp này là khi mà tưới quá nhiều ra bên ngoài. Now I want to present you with a situation that we have encountered in our region and how we were solving this situation, which was relating to soil, sandy loam soil, that we have to cope with the accumulation of water on the surface. Và đây là chúng tôi muốn giới thiệu một cái trường hợp điển hình ở bên Israel khi mà cái loại đất ở đây được áp dụng tưới nhỏ giọt, đó là đất pha cát. When we were practicing the drip line on the surface and starting to irrigate not very high discharge, about 2 liters per hour the dripper, after half an hour we were getting something very big on the surface of the soil. Và ở đây thì khi mà chúng ta áp dụng thí điểm với một cái đầu tưới nhỏ giọt với cấp lưu lượng là 2 lít trên 1 giờ thì chúng ta thấy rằng sau 30 phút thì chúng ta đã thấy một khoảng, tức là cái vùng trũng lan tỏa rất là lớn. Well, it wasn't nice. It wasn't, the shape wasn't nice like in the drawing. It was something more like that. Và thực ra thì cái hình tròn vừa rồi là chỉ là mang tính biểu tượng, nhưng mà trên thực tế thì nó có thể là các cái hình có hình thù hơi khác một chút, ví dụ như hình này. And many times the water were flowing away from the bed to the space between the beds. Và thậm chí khi mà các cái khu vực trũng này nó phát triển và nó tạo thành những cái đường dòng nhỏ thì nó có thể là chảy ra các khu vực khác. And I'm sure you will agree with me that this is not a very efficient way of irrigation. Và có lẽ là các quý vị cũng đồng ý với tôi là đây không phải là một cái phương thức tưới hiệu quả. Well, we have to look for a way to overcome this situation and to improve the way that we irrigate the plant. Và vì thế thì chúng ta cần phải tìm những cái giải pháp để mà vượt qua những cái thách thức này để làm sao chúng ta có đảm bảo được cái nước tưới là hiệu quả nhất. We have to deal with a type of equipment that we already have in the field. We are not going to change the drip line just now. Và chúng ta phải tìm cách để mà hòa hợp hay là thích ứng với lại các cái điều kiện tại hiện trường, và vì thế là chúng ta cần phải giữ lại các cái tuyến tưới được cố định như đây. Of course, there is an option when we are planning, before we are buying the drip line, the system, to evaluate what is the type of soil, and according to that, to select a dripper with lower discharge that won't create this situation. Và chỉ có một sự lựa chọn duy nhất là trước khi mà chúng ta xem xét lắp đặt các cái đầu tưới nhỏ giọt thì chúng ta cần phải xem là đây là loại đất gì và các cái đầu tưới nhỏ giọt như thế nào là phù hợp về lưu lượng rồi về tốc độ tưới. So what we have found out, we were creating a groove in the center of the bed. We were placing the lateral
in the bottom of this groove. And so during the irrigation, we were getting a small furrow filled with water. In this way, the water we knew where the water are, and we were able to manage a proper irrigation in this way. Và một trong những cái giải pháp mà chúng tôi đề xuất đó là chúng ta sẽ cố gắng kiểm soát cái lượng nước tưới dọc theo các cái tuyến ống dẫn mà tưới nhỏ giọt. Well, this is just one example that when we are encountering a problem and something, we can try different way to find a proper solution, a good solution to this situation. Thực ra thì đây chỉ là một cái ví dụ và các giải pháp tình thế. Còn trong các cái trường hợp khác thì chúng ta cũng cần xem xét đưa ra nhiều tình huống và phân tích lựa chọn đâu là cái tình huống mà tối ưu nhất. So there is another thing that we have to be aware when we are using the drip irrigation, and it is what happens with the salt that are dissolved in the water and reaching with the water drops to the soil. Và một vấn đề khía cạnh khác mà chúng ta cũng cần phải quan tâm trong cái kỹ thuật tưới nhỏ giọt, đó là cái việc mà khi mà nước tưới thì cũng có kèm theo cả muối khoáng, và chúng ta xem xét cái cơ chế của muối khoáng lan truyền trong đất như thế nào. Underneath each dripper, we are getting a region that we call it leach zone. This zone is where each time we apply water from the dripper, we replace the whole soil solution with a fresh irrigation water. Và trên hình vẽ thì chúng ta khi nhìn thấy cái hình màu xanh, đó là cái khu vực mà chúng ta là cái khu vực mà tưới hiệu quả hay là thấm hiệu quả đối với lại tưới nhỏ giọt. So at the end of the irrigation cycle, the concentration of the salt in this volume is similar to the concentration of the salt in the irrigation water. Và trong nước tưới thì nó có hàm lượng muối nhất định. Thì đến cuối chu kỳ tưới thì cái khu vực mà các anh nhìn giống quả trứng đó, thì cái hàm lượng cái gọi là cái khối lượng muối sẽ tương gọi là cân bằng với lại cái khối lượng muối ở trong các cái giọt nước đó. But as the water moves in the soil, there are some areas with different concentration of salt are being created. Và khi mà nước thấm vào trong đất, lan truyền trong đất, thì nó tạo ra các cái vùng mà có những cái hàm lượng về muối khác nhau. This is the area where we have the lowest concentration of salt. We can refresh the soil solution with the irrigation water each irrigation cycle. Và cái hình mà con chuột đang chỉ vào đó là cái khu vực mà có ít hàm lượng muối nhất, và cái khu vực này thì thường là được thau rửa bởi các cái lần tưới sau. But around this volume, there is regions where salt start to accumulate. As going away from this region, the concentration of the salts is increasing. Và ngoài cái khu vực mà chúng ta coi nó là cái nước gọi là nước ngọt, nước không bị nhiễm mặn, thì cái vùng bị nhiễm mặn nó sẽ lan tỏa dần lên, và càng ra xa cái tâm của khu vực tưới, cái khu vực nước ngọt đó, thì cái hàm lượng muối nó càng tăng lên. This process is take place in any quality of irrigation water. In saline water, the rate of salt accumulation is very rapid. Và quá trình này thì thường là xảy ra đối với mọi loại hình tưới, mà trong khi đó thì nước có chứa muối và các cái hàm lượng khoáng khác. Also, we have this process is take place because of the capillary movement of water in the soil, and also we have a capillary water movement to the surface of the soil.
Và đây là một trong những quá trình mà chúng ta thấy rằng ảnh hưởng của lực mau dẫn thì nó có thể lan truyền ở trong đất theo các hướng khác nhau, hay là nó có thể lan truyền cả lên trên. When the water moved by capillary forces to the surface of the soil, they evaporate and they leave behind the salt that were dissolved in those water. Và khi mà cái nước ở trong cái vùng vùng nước ngọt theo lực mau dẫn lên mặt đất và nó sẽ bốc hơi, và khi bốc hơi thì các cái lá cây ở gần mặt đất sẽ hấp thụ, hay là sẽ hấp thụ hết những cái lượng nước ở dưới mặt đất này. This is why in the region around the wetted area of the water, of the ponded zone underneath the dripper, we have high accumulation of salt. Đấy, cho nên là tại sao là cái khu vực này ở trên cái bề mặt là nó cũng có chứa rất nhiều các cái hàm lượng muối, cái khu vực màu đỏ. I can tell you that in the region I was working, when the electrical conductivity of the irrigation water was 2.5, 3.5 decisiemens per meter, after 3 weeks, in those regions, the salinity was very high and no plant was able to develop in this condition. Only in the area where we are replacing the solution, the soil solution, each irrigation. Và đối với kinh nghiệm của bác Shlomo ở bên Israel thì ở Israel thì cái tình trạng này xảy ra rất là nhiều, và đặc biệt là khi mà chúng ta thấy rằng là cái lượng nước muối nó đã xâm nhập lên trên phía mặt, thì chỉ cái khu vực nào mà gần cái khu vực mà tưới nhỏ giọt thì mới có khả năng trồng cây, còn các khu vực khác thì do bị nhiễm mặn cho nên không thể trồng cây được. So we have region with different accumulation of salt, and we have to be aware of that, because when we have this accumulation, according to the special characteristic of water movement from a point source, we are not able to move away this salt. Và trong cái hình này thì chúng ta thấy rõ là cái cơ chế phân bố nước ngọt cũng như là nước mà bị nhiễm mặn hay là muối ở trong một cái mặt cắt qua gốc cây, thì nó cho ta biết được rằng là các cái khu vực nào là cái khu vực là an toàn để trồng cây, cái khu vực nào là khu vực mà chúng ta không thể lấy cái không thể nước không thể dùng được để tưới. Each irrigation, the water of the irrigation move to a certain depth, and the lowest point that the water are moving, we also have high accumulation of salt. Và ở đây thì trong cái hình này thì chúng ta thấy rằng cái khu vực giữa, gần như ở giữa cái khu vực nước ngọt và nước mặn, thì nó có tạo ra một cái khu vực trung gian có cái hàm lượng muối rất là cao, màu đỏ đấy ạ. But this area, this region of salt, if we increase the amount of water that we supply, we can push this region deeper and deeper. Và trong trường hợp mà chúng ta tiếp tục cấp nước tưới đủ hay là nhiều hơn, thì là cái vùng mà nước nhiễm mặn màu đỏ đó nó sẽ có xu thế di chuyển xuống phía dưới hay là đẩy xuống phía dưới. But if we are reduce the amount of water per application, this region will start to move up. Và nếu mà chúng ta gọi là giảm lưu lượng tưới, thì cái khu vực mà nhiễm mặn thì có xu thế sẽ đi lên phía trên. So this is a situation that we have to be aware of it, and to manage our irrigation and the way we cultivate when put the plants according to this behavior, this characteristic of water and salt distribution in the soil profile. Và đây là cái nguyên lý mà chúng ta cần phải nắm vững khi mà chúng ta xây dựng hay thiết kế các cái hệ thống tưới nhỏ giọt, hay là cũng đề xuất trồng các loại cây trồng nào để ứng phó với hạn hán và xâm nhập mặn.
the root system is developing in the leach zone in a special area, and generally the roots are not going out from this good zone. Và như cái hình vẽ này thì chúng ta thấy rằng là đối với một bộ phận rễ cây thì bộ phận rễ cây thường thường là phát triển và sinh trưởng trong cái vùng mà nước thấm, gọi là vùng ẩm ở dưới đất, và thường thường các loại rễ cây này thì không bao giờ sống ở ngoài cái vùng đó cả. Here you have an example about how it looks like in the field. Và đây là cái ví dụ về cái mô hình tưới nhỏ giọt tại hiện trường, tại mặt ruộng. Here is the dripper, and around the dripper you can see a white circle, which is a result of salt that accumulate on the surface because the capillary movement of water to the surface and evaporation. Và cũng như là cái hình trước đây đã giải thích, và cái ở tâm mỗi vòng tròn đó là đầu tưới nhỏ giọt, và các cái vòng tròn màu trắng đó là thể hiện là cái khu vực mà đất là bị nhiễm mặn, tích tụ mặn ở trong đó, bởi vì là theo cái nguyên lý của lực mau dẫn thì nước đi từ dưới lên trên và bốc hơi. The source of the salts in this situation is probably over fertilization of the injecting too much fertilizer into the irrigation water. Và đây là trong một trường hợp này có thể là do lý do là chúng ta sử dụng quá nhiều phân bón trong việc tưới cây. Also, we can evaluate the layout of the drip line and where the plants are placed, and think if we can improve the layout for the next cycle of crop. Và trên hình vẽ này thì chúng ta cũng cho chúng ta những cái kinh nghiệm hay những bài học về bố trí các cái đầu tưới nhỏ giọt làm sao có thể là nó phù hợp với loại cây trồng, và cũng có thể là qua các cái đợt tưới thì có thể là trồng các loại cây trồng khác, tức là mình tưới xoay vòng. Say that in this situation, some of the plants are really in a region that the salinity in the surface is very, very high, and they are very susceptible to damage because of the high concentration. Và nếu như cái hình bố trí này thì có rất nhiều hàng cây là gần với lại khu vực mà có hàm lượng muối cao, cho nên là nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới sự sinh trưởng của cây. Now imagine that this is the situation and a rain comes and fall on the soil, let's say 5, 8, 10 millimeters of rain coming. They will dissolve the salt and start to push salt solution downwards into the soil profile. Và hãy hình dung là khi mà đến mùa mưa thì cái lượng mưa nó sẽ mưa rơi xuống các cái đồng ruộng, thì ví dụ với lại cái lượng mưa là 10 mm trên 1 giờ thì nó sẽ làm hòa tan các cái lượng muối ở trên bề mặt, và nó sẽ theo quy luật, theo nguyên tắc thấm, thì cái lượng nước này nó muối hòa tan này sẽ đi sâu vào trong lòng đất, sẽ thấm vào lòng đất. When this happens, the salty solution will cause damage in different levels to the plant because the plant won't be able to cope with such a high salinity in the solution. Và hậu quả là khi mà cái muối hòa tan mà được thấm vào đất thì nó sẽ làm hư hỏng cây, bởi vì là các cái rễ cây ở các mức độ khác nhau thì nó có cái sức chịu mặn khác nhau, khả năng chịu mặn khác nhau. Another example of how it looks like in real life, you can see the source of water, and you can see the salt which accumulate around. The clear area is being leached, but the accumulation is around. The dark color is where salt accumulate in a very high concentration. Ở đây là một cái hình ảnh ở ngoài thực địa, thì chúng ta có thể nhìn thấy rõ là gần các cái đầu tưới nhỏ giọt thì chúng ta thấy các cái vùng đất bão hòa,
Và bên cạnh đó, xung quanh đó thì thấy các cái vòng tròn màu trắng, đó là những cái khu vực mà lượng muối được tích tụ tại đó. Another example of about how the salts are accumulate, and you can see this circle is calcium carbonate and calcium sulfate, and the outer circle is a sodium chloride accumulation. Và đây là cái hình ảnh mà cho thấy là có nhiều các cái chất hóa học mà nó có cái ảnh hưởng khác nhau. Ví dụ như cái vòng tròn trắng là cái vòng tròn mà chúng ta thấy rằng là canxi thì là nó tích tụ ở trên bề mặt khi mà chúng ta áp dụng phương pháp tưới nhỏ giọt. Còn cái vòng xa hơn một chút màu nâu nâu ở bên ngoài thì là đó là cái hậu quả của tích tụ canxi sunfat. And here you can see a pepper which grows in a greenhouse, and this is how it looks like the roots that we have exposed after 8 months of growing. Và đây là một cái hình ảnh là về một cái nông trại trồng rau, và đây là một cái hố khi mà cắt ngang một cái rãnh trồng cây sau 8 tháng, tức là cái hệ thống rễ cây phát triển sau 8 tháng trồng cây, sau 8 tháng sinh trưởng. Here we have a dripper and we have a plant here, 40 centimeter. We have another dripper and another plant. Và chúng ta thấy rằng là khoảng cách giữa hai cái hàng cây, luống cây ấy, nó khoảng độ 40 cm. And you can see underneath the dripper, where the dripper is affecting, where the soil solution is relatively low, with the concentration in the soil solution is relatively low, you can see very dense root system. Và chúng ta thấy rằng ấy, là đối với cái hình ban đầu mà chúng ta nhìn thấy quả trứng mà màu xanh đấy là một cái khu vực mà nước, tức là nước không bị nhiễm mặn, thì ở đây cũng tương tự như thế. Cái khu vực này thì chúng ta thấy rễ cây sinh trưởng rất là lớn, phát triển rất là mạnh. In this area, in between the drippers, there's no roots at all. Và cái khoảng mà giữa hai cái đầu tưới nhỏ giọt, tức là giữa hai cái hàng cây, thì chúng ta thấy rằng là không có một cái rễ nào sinh trưởng ở khu vực này cả, ít rễ sinh trưởng ở đây. In a deeper layer, we can see some roots, but you know, one root here, one root there. The majority, maybe 90% of the root system is in the leach volume underneath the dripper. Và chúng ta thấy rằng là khoảng độ 90%, trên 90% rễ cây là sinh trưởng và phát triển trong cái vùng màu xanh, tức là vùng thấm màu xanh có hình quả trứng đấy. So in this condition, the water were saline. It's about 3 decisiemens per meter. It was the salinity, the electrical conductivity of the irrigation water. So we can see the active root system was about at the depth of about 22 centimeters. Và chúng ta thấy rằng là đối với là cái khoảng cách mà phù hợp đối với các loại rễ cây để mà tránh được cái phát triển đúng, mà tránh được mảm mặn thì là nó khoảng độ 22 cm. And the radius is about 9 centimeters. From this point to here, it's about 9 centimeters. Và bán kính của cái vùng mà rễ cây nó phát triển mạnh là khoảng độ 9 cm. So what we see here, that in a very limited volume, we have very active, very intensive root system that when the plant is absorbing water, it's absorbing water from quite a limited volume. Và đây là cái hình ảnh mà thể hiện được là với một cái lượng nước tưới rất là tối thiểu, tức là ít nhất, nhưng mà cái khả năng cây phát triển rễ sẽ lại là tối ưu nhất. So this is implies in many situations very frequent irrigation intervals. Và đây là một cái phương thức tưới rất là phổ biến ở Israel. So if you remember, we were talking in a basin irrigation, irrigating every
2 weeks, every 3 weeks. The sprinkler irrigation, we are irrigating every maybe 2 days, generally 1 week, 5 days. With drip irrigation, we usually irrigate every day, every other days, and quite often twice, 3 times, 4 times a day. Và đối với lịch trình tưới thì đối với các phương thức tưới truyền thống như tưới tràn thì có thể là chúng ta tưới theo đợt từ khoảng 2 tuần một đợt. Đối với lại tưới phun mưa, tưới sprinkler thì có thể là từ vài ngày đến 1 tuần. Nhưng mà tuy nhiên đối với hệ thống tưới nhỏ giọt thì chúng ta có thể áp dụng tưới liên tục, tưới thường xuyên, có thể tưới hàng ngày hay có thể tưới theo hàng giờ hoặc là vài giờ một. I want to show you some other aspect of using the drip irrigation and just relating generally to making decision about what type of irrigation system we should choose. Và sau đây thì tôi xin trình bày tiếp một số các cái hình ảnh hay là các cái gọi là các cái phân tích mẫu về các cái khu vực để mà trên cơ sở đó chúng ta sẽ đưa ra được các cái hình thức tưới phù hợp. I hope you are able to see it. Here we have a dripper every 20 centimeter, and the plants are placed every 40 centimeter. One plant here. After 40 centimeter, we have another plant. We have one dripper here, 20 centimeter in between the plants. We have another dripper, and the third dripper is near the other plant. Và cái hình ảnh này nó khá đặc biệt một chút, tức là khoảng cách giữa các cái đầu tưới nhỏ giọt ở trong cái sơ đồ này là 20 cm. Tuy nhiên cái khoảng cách cây trồng thì nó lại là 40 cm, tức là cứ có 2 cây trồng thì có 3 cái đầu tưới nhỏ giọt. This is a grid of 10 by 10 centimeter, and I hope you're able to see that the majority of the root system doesn't go much below the 10 centimeter. Và đây là cái sơ đồ mà chúng tôi chia các cái khoảng cách ô lưới, mỗi ô lưới là 10 cm theo chiều ngang và chiều dọc. Và chúng ta thấy rằng thì các cái rễ cây đối với loại cây trồng này thì thường thường là nó nằm ở phía khoảng độ trong vòng khoảng độ 10 cm từ mặt đất trở xuống. In this area, in between the dripper, even though they are quite close, there is no roots because of isolinity. No roots because of isolinity. Và có một cái khu vực màu trắng nằm giữa các cái ô, ví dụ như là ở bên đoạn 10 cm đấy thì nó có các anh có thể nhìn thấy quý vị có thể nhìn thấy màu trắng mà không có cái rễ nào phát triển sinh trưởng ở đây cả, đó là do tích tụ muối khoáng ở khu vực đó. Here we have the same experiment, the same type of soil. The layout is different. We have one plant here, one dripper. 40 centimeter, we have another plant, another dripper. And you can see that the root system is developing in a different way. Và trong cái hình vẽ này thì có khác một chút, tức là ở trên hình trước thì khoảng cách giữa các đầu tưới nhỏ giọt là 20 cm. Tuy nhiên thì ở đây thì chúng ta cái hình này thì các đầu tưới nhỏ giọt được bố trí ngay tại gốc cây, tức là với khoảng cách là 40 cm. Thì chúng ta thấy rằng cái phát triển về rễ cây ở trong đất nó có cái hình thái khác hẳn so với lại cái hình phía trước. The root system is reaching about 20 centimeter depth, and the difference is that since we were applying the same amount of water to this field, when we have more drippers, the amount of water that we apply from each dripper was different. Và cái hình vẽ này thì nó thí nghiệm một cái bài toán khác, tức là cái hình bên trái là chúng ta áp dụng với lại một cái lưu lượng khác so với lại cái hình bên phải, cái gốc cây bên phải, cho nên là chúng ta thấy rằng cái ở phía bên trái thì rễ cây có thể là đi sâu xuống tới 40 cm,
Nhưng mà ở hình bên cái góc bên phải thì là rễ cây của nó chỉ chung quanh ở khoảng độ 10 cm trở lại. In this situation, we were applying, each time we were applying irrigation, we were applying 2 liters of water from each dripper. But when we have another dripper in the middle, the amount of water that was coming out from each dripper was only 1 liter of water per irrigation. Và ở đây thì là khi mà chúng ta tưới nước ở cái cây bên trái với cái lưu lượng là 2 lít trên 1 giờ. Tuy nhiên thì cái đầu tưới ở bên phía bên phải nó chỉ khoảng độ 1 lít trên 1 giờ thôi. Another aspect that we have to consider, and it's nice to do, it is always to dig and expose the soil profile and to learn what happens below the surface of the soil. Và một ví dụ khác, đối với bất kỳ ở khu tưới nào, trước khi mà chúng ta xây dựng hay là triển khai các hệ thống tưới nhỏ giọt thì chúng ta đều phải kiểm tra hay thí nghiệm các loại đất ở đây như thế nào. In this situation, we were exposing the soil and found out that after 20 centimeters we have a coarse compacted sandy layer that was delivering the water very easily, but it is compacted. As a result, after we were leaching the profile with some water, we have seen that the root system didn't penetrate into this compacted soil. Và nếu mà chúng ta nhìn thấy một cái mặt cắt đất như thế này thì chúng ta thấy rằng nó có 2 lớp khác biệt. Cái lớp trên cùng là đất hữu cơ, tiếp sau đó là lớp đất bề mặt, và lớp đất thứ ba đó là lớp đất cát được lèn chặt. Thì thấy rằng các loại rễ cây thì chủ yếu là sẽ sinh trưởng và trong 2 cái lớp đất phía trên, lớp đất hữu cơ và lớp đất mặt. Còn các rễ cây thì đối với lớp cát mà lại được lèn chặt thì các hệ thống rễ cây thì chúng ta không thấy, tức là không thấy chúng phát triển ở đó. So this is just to show you the information that you can get, very, I think, important information when you are digging and exposing the soil profile and learning what happens below the surface. Và đây là một trong những cái ví dụ mà chúng tôi muốn chia sẻ. Trước khi chúng ta áp dụng các hệ thống tưới thì chúng ta có thể là đào những cái hố quan trắc để chúng ta xem là cái mặt cắt địa chất ở đó nó như thế nào. I want to show you another aspect of using drip irrigation, and it is putting the drip system below the soil surface, 20, 30, 40 centimeters below the soil surface. Và đây là một trong những mô hình mô phỏng về cái tương tác giữa đất và giữa nước thấm trong đất. This is a information from a model, and the model calculated the water content in different points. This is the point where the dripper is delivering the water, and this is described what is the water content and around. But you can see clearly that very small amount of water is moving upwards, and most of the water is going downwards. Và đây là một cái mô hình toán thì mô phỏng cái tương tác giữa nước ở trong đất, nước khi tưới vào đất và xung quanh. Và ở mỗi điểm thì chúng ta có thể xác định được là 2 cái yếu tố, một là cái thành phần nước, 2 là cái thành phần về muối khoáng tích tụ. That means that if you want to germinate or you want to establish seedlings, you have to use probably overhead irrigation to help the germination and to help the establishment of the seedling. Và như vậy thì trước khi chúng ta gieo trồng các cây trồng thì chúng ta cũng có thể là hình dung được là các cái khu vực nào thì có thể là cây sinh trưởng tốt dựa trên các cái kết quả mô phỏng và mô hình toán. And if you search DDoS in the internet, you will be connected to the program
to the software and you can download it and try to use it by yourself. Và cái phần mềm này thì sẵn có ở trên internet. Nếu các quý vị hay các chuyên gia quan tâm thì có thể là xem cái đường link, tức là copy cái đường link và sẽ truy cập trực tiếp vào trang web để download xuống. This software was developed by a researcher in the Vulcani Institute of the Ministry of Agriculture. Và đây là một trong cái phần mềm mà được phát triển bởi một viện nghiên cứu ở Bộ Nông nghiệp của Bộ Nông nghiệp Israel. Here you have an example of table grape that were growing in two irrigation methods, subsurface drip line, surface drip line. You can see the difference in the development of the root system. Và đây là được một trong cái mô hình được thử nghiệm các cái lớp, tức là các cái vị trí đặt ở đầu tưới nhỏ giọt khác nhau cho cây trồng là nho. Cái hình A đó là cái đầu tưới nhỏ giọt được đặt ở trên mặt đất, còn cái hình B là cái đầu tưới nhỏ giọt thì được đặt ngay trong lòng đất, tức là ngay trong đất, ngay trong trung tâm của rễ cây. When we place the drip line underneath the surface, it is much more complicated to manage the system. We have to do all kind of efforts to avoid roots penetrating into the drip and clogging it. So it's a real challenge, and it's done only when it's really, really necessary. Và đối với hình B thì là khi mà cái đầu tưới nhỏ giọt được lắp ở ngay trong dưới đất, dưới lòng đất, thì nó cũng là cả một thách thức về mặt kỹ thuật và vận hành, bởi vì là các rễ cây thì có thể là khi mà sinh trưởng thì có thể chui vào các cái đầu tưới và làm tắc nghẽn các cái hệ thống tưới. I want to show you the cycle of that take place underneath in the soil underneath the dripper. Và đây là cái biểu đồ mô tả về cái chu trình tưới của hệ thống tưới nhỏ giọt. Just after irrigation, the soil solution in the leach volume where the roots are developing, it is the lowest. It is very similar to the irrigation water. Và sau khi mà được tưới thì là các cái hệ thống rễ nó sẽ phát triển. Now, when the plants start to absorb the water, less and less amount of water in the soil, and more ions of chlorine, of sodium, also ions of nitrogen and other nutrients are causing the increase of the salinity in the volume, in the soil volume, in the soil solution. Và khi mà cây sinh trưởng thì là nước sẽ thông qua thân cây và bốc hơi qua lá. Như vậy thì nó tạo ra cái khu vực ở quanh rễ, đó là các cái chất muối khoáng tích tụ ở lại, ví dụ như là NO3, clo trừ và các cái thành phần hóa học khác. So every time we are using drip irrigation, I think it's the same in any type of irrigation. Just after irrigation, the salinity of the soil solution is low, and it's increasing throughout the time of the next irrigation. Và chúng ta có thể hình dung một cách đơn giản, tức là sau mỗi lần tưới thì cái lượng muối ở trong đất sẽ giảm, nhưng mà sau một thời gian nước bốc hơi qua thân cây và lá cây thì nó lại tạo cho cái lượng muối khoáng ở trong rễ cây tăng lên. And when the irrigation is starting to operate, it's leached, it take away the excess salt, and again we are having a situation of low salinity in the soil solution in the active root zone. Như vừa được trình bày thì khi mà chúng ta tưới nước thì là nó sẽ rửa trôi các cái thành phần muối khoáng mà tích tụ ở trong đó đi. So since this process is taking place many times,
This is why we have accumulation of different salt around the active root zone. Và nếu quá trình này cứ tiếp tục diễn ra thì chúng ta sẽ thấy rằng là ở khu vực xung quanh cái phần màu trắng, tức là cái vùng ngoài đấy, thì là cái lượng muối tích tụ sẽ càng ngày càng tăng lên. Just to sum up the characteristic of the soil, we can say that in sandy soil, after 15-20 minutes, the radius of the ponded zone of the wetting front remains the same, and if we increase the amount of water, it doesn't really change. Và chúng ta hãy xem cái biểu đồ này, tức là khi mà thí nghiệm đối với nhiều loại đất khác nhau thì cái ứng xử của cái vùng đất thấm ở trong đất nó sẽ như thế nào. Đối với đất cát thì là sau khoảng độ 10 đến 15 phút tưới thì cái vùng mà ảnh hưởng sang phía ngang ấy, gần như là không thay đổi và nó tiệm cận đến cái đường thẳng đứng. And it's the same if the discharge is 4 liters per hour or 20 liters per hour. Và đây là đối với đất cát thì hai cái loại khi mà cấp lưu lượng khác nhau, cái đường và chấm chấm mà có hình vuông thì là với lại cấp nước với lại 4 lít trên giờ, còn cái đường mà có chấm tròn, đường liền và chấm tròn thì là cấp lưu lượng là 20 lít trên 1 giờ. When we are talking about loamy soil, the characteristic is generally similar. We can see a rapid increase in the radius of the ponded zone of the wetting front, and then very slow increase in the wetting front, in the radius of the wetting front, as we increase the amount of water. Và chúng ta thấy rằng là đối với loại đất đất sét mà có pha cát một chút thì cái ứng xử của nó cũng hoàn toàn khác, và cái mở rộng một cái vùng thấm theo cái đường kính của vùng thấm thì nó sẽ mở rộng dần dần theo thời gian. Well, I think this is about the time, so let's hear if we can continue a little bit, or shall we stop here? I think, Shlomo, we have a few questions and we are out of time, so maybe you will answer now some of the questions and we see how next time we sum up everything together. So please. Okay. The first question, can you compare the productivity, the yield of pepper at the 2 discharge rate for 2 liters per hour, and the root is about 40 centimeters in depth, and discharge of 1 liter per hour, and the root is 20 centimeters in depth. Can you compare the yield, the productivity of the pepper? Yes. The experiments that we have done show that the yield, it is the same. The thing is that the system is more expensive. You buy more dripper, and it's a little bit more complicated to operate because the discharge per unit of area is increasing as a result of the increased number of dripper. So in the case of pepper, where we have a fixed distance between the plant, there is no benefit for increasing the number of dripper. This is the next question. Tôi cho rằng là cái năng suất nếu với tưới với lưu lượng là 2 lít trên 1 giờ và 1 lít trên 1 giờ thì cái năng suất nó vẫn như nhau. Tuy nhiên là cái chi phí để mà lắp đặt chi phí để lắp đặt cái số lượng đầu vòi nhỏ giọt thì nó sẽ cao hơn. Em nghĩ như thế. You have more questions? Yeah, another question. If the salt accumulated in the surface of the soil,
So what is the solution if the surface of the soil is salted? So is any solution to solve this problem? How you can cultivate the soil if it is salted like that? Well, the fact that salts accumulate, it's a really a situation that we have to be aware of. In our region, in the Arava, the water table is very deep, maybe 80, 100 meter deep. So even if we are leach the soil every year with sprinkler irrigation, we are move the salt a little bit deeper to 1.5 to 2 meter deep. In a region where the water table is high, we have to be very, very careful in the way we are using saline water, because if we have the rain that will leach the soil, this is maybe could be a solution, because the rainwater are virtually without any salt, so it dissolve and reduce salinity. But again, any activity of irrigation, agricultural practice of irrigation, will raise the salt concentration, either because we are adding some fertilizer in different way. And this is something that we have to be very careful and to be aware about the way we are using the fertilizer, and to be very, very efficient in the way we irrigate. Cái vấn đề này ở vùng Arava chúng tôi, khi chúng tôi sử dụng cái nước nguồn của chúng tôi là khá là sâu, tận 800 mét độ sâu ấy, thì tức là cái nhiễm mặn của nó thì nó cũng có, nhưng mà nó không nhiều. Thế nhưng mà ở những khu vực khác, khi mà cái việc nhiễm mặn trên mặt nước ấy, nó nhiều ấy, thì có thể là cái việc nếu như chúng ta có lượng nước mưa ấy, khi mà nước mưa xuống thì nó có thể hòa tan làm trung tính cái muối trên bề mặt. Thế nhưng mà có thể có giải pháp khác, đó là chúng ta dùng những cái hoặc là khi mà chúng ta, nhưng mà ví dụ như là khi chúng ta dùng phân bón ấy, thì chúng ta phải rất là để ý cái loại phân bón mà chúng ta sẽ khi mà được cho thêm vào cái hệ thống tưới ấy, thì phải sử dụng như thế nào để mà hạn chế cái việc mà bị nhiễm mặn trên bề mặt. Okay, the other question. So what is the percentage of the salt in the water can be used to irrigate in Israel? You understand the question? Well, we are using water with electrical conductivity between 5 to 6 decisiemens per meter. This is very high, about 1,500 milligrams of chlorine in the water, just to irrigate palm date, which are very resistant to salinity. If we are going to grow pepper, it won't work. We won't get enough yield. I'm going to talk and to present this aspect in our next meeting in the next week. Tức là cái nồng độ muối ở nước tưới Israel thì thường là khoảng độ 5/1000. Và cái vấn đề mà chúng ta sẽ sử dụng, chúng ta sẽ làm sao để có thể canh tác được với một cái nồng độ cao như vậy, thì tôi sẽ trình bày ở trong cái hội thảo lần tiếp theo, làm sao để với một cái mức độ muối nước bị nhiễm mặn là 5/1000 thì có thể trồng canh tác như thế nào, thì tôi sẽ xin phép là trình bày ở cái buổi họp tiếp theo, hội thảo tiếp theo. Yes. The other question, how can you guarantee the volume of the water in the dripper in all the level is the same, and if the pathway is very long? Well, it's also a point that I was going to talk about in this session, but time was running. We have to be aware about the physical quality of the water, and for that we are using very sophisticated filtration system, which is very essential part of the drip system. And also in certain situations, we also inject some acid or some other material to enable or to dissolve, to avoid
precipitation of different salt in the passage of the dripper. And that's correct. Drippers, the passage of water in the dripper is very small. It's very susceptible to clogging. And this is why filtration system is a very important and inherent part of the drip irrigation system. Và thực ra câu hỏi này thì là một câu hỏi rất là kỹ thuật, thì đáng lẽ là sẽ có một cái bài trình bày, tôi đang định trình bày kỹ hơn một chút, nhưng mà tuy nhiên thì thời gian không cho phép, cho nên tôi xin phép được giải thích như sau. Thì cái việc mà tưới, cái cấp độ tưới, lưu lượng tưới từng cái đầu chứa một ấy, thì nó sẽ phụ thuộc vào cái chiều dài của ống cũng như là cái điều kiện vận hành của cái đầu tưới đó. Thì thông thường ở Israel thì người ta sẽ có hai cái giải pháp chính. Một là người ta phải đảm bảo được cái nguồn cấp nước là ổn định và nó không có nhiều cái chất lơ lửng ở trong đó để mà tạo thành những cái cặn, đóng cặn ở trong các cái đầu tưới. Cái thứ hai là trong khi quá trình tưới vận hành và bảo trì thì người ta có thể thêm một lượng axit nhỏ vào trong nước để mà rửa trôi những cái cặn bã hay những cái cặn bùn cặn bám vào trong các cái đầu tưới đó. Thì đây là một trong những cái chủ đề rất là kỹ thuật, thì có lẽ là xin được chia sẻ trong những cái lần sau. Okay, so we have no more questions and we have also run out of time, but I want to thank Shlomo for a very enlightening presentation. We enjoyed it very much. I want to thank Manshab and the Vietnam Academy for Water Resources for your cooperation, and my beautiful and good translators here with my colleagues for all the help you've given us. And of course, all of you participants who have been with us until this moment, and we hope to see you all again next week. So thank you very much. I want to add, if any one of you have any question, he can send it over to me by email. I'll be happy to try to answer. Thank you very much. Nếu như mà các quý vị các bạn có bất cứ một câu hỏi nào thì mọi người có thể gửi cho tôi qua đường email. Tôi sẽ xin sẵn sàng là trả lời, và hẹn gặp lại quý vị vào tuần tới trong một cái buổi hội thảo khác tuần sau. And if from the Vietnam Water Academy would like to say a few words, we invite you. Xin mời Viện Khoa học Thủy lợi đại diện có một đôi lời trước khi chúng ta kết thúc ạ. Ok. Nam nghe được chưa Nam ơi? Vâng, anh Phong ạ, xin mời ạ. Dạ. Tôi thay mặt Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam tôi xin là cảm ơn Đại sứ quán Israel, bà phó đại sứ cũng như là chuyên gia ông Kramer đã có một cái bài trình bày rất là hay, và bản thân chúng tôi ngồi đây cũng thấy rất là hữu ích cho những cái công tác nghiên cứu cũng như là cái công tác có thể chuyển giao cho phục vụ cho sản xuất ở Việt Nam, rất là đặc biệt cho các vùng khô hạn. Thank you very much, the Israeli embassy, the ambassador and the deputy ambassador, and Mr. Shlomo Kramer, who gave a very interesting presentation. And this is very useful for us, and that we can transfer the technology to the dry and water shortage region in Vietnam. Chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta còn cái buổi thời gian và buổi tuần tới để có thể gặp nhau và để trao đổi thêm những cái vấn đề mà chúng tôi cần quan tâm. And I think that we have another opportunities next week, and so we have more time to exchange and also that raise a question for the seminar next week. Absolutely. Cảm ơn nha. Tôi đề nghị là chỗ chị An với bên đại sứ quán kia có copy lại cái bài trình bày của ông Kramer vừa rồi để chúng tôi có dịp được nghiên cứu và tham khảo thêm. And I will also ask Ms. An and also you to provide us the record of the seminar today, so that we can have time to study and to learn. Lương ơi, không phải là không chỉ record đâu mà là cái bài presentation. On the whole presentation. We have all recorded. Okay. Em sẽ gửi bài slide cho tất cả các anh chị tham gia trong buổi ngày hôm nay ạ. Rồi, cảm ơn An, cảm ơn Liên. Em cảm ơn các anh. Cảm ơn tất cả mọi người ạ. Xin
Xin cảm ơn các anh chị và hẹn gặp lại tuần sau ạ. Vâng, tuần sau các anh chị ạ, 3 giờ chiều tuần sau ngày 25 tháng 6 chúng ta lại vào buổi thứ hai ạ. Hẹn gặp lại các anh chị vào buổi chiều thứ 5 tuần sau ạ. Okay, thank you very much everybody. We'll see you next week at the same time, exactly at the same time. Thank you. Exactly. See you. See you. Bye bye. Bye bye.